Hiện tại á, những video về động vật đang hút trend rất nhiều nha anh chị. Ví dụ như những video về thú cưng, mèo, chó này. Những video anh chị có thể xem ở trên channel của mình á, mình đã chia sẻ cách hướng dẫn á. Ví dụ như những con mèo nhảy này, hoặc là những con mèo đi catwalk ha, là những video mà hiện tại đang hút view rất là nhiều ở trên các nền tảng mạng xã hội như TikTok hoặc là YouTube. Thì xu hướng người ta cũng thích những cái video mà dạng như làm cho thú cưng như này á. Thì trong video hôm nay tôi sẽ hướng dẫn thêm cho anh chị một cách nữa để anh chị làm được cái video có thể hướng đến xây kênh về động vật ha. Có thể là một cái xu hướng mới viral ở trên các nền tảng mạng xã hội ha. Đó là video về động vật nấu ăn. Ví dụ như video này ha, mình đã xem ở trên Facebook ha, thì đã được cái lượng view rất là nhiều nha anh chị. Thì video này á, thực tế là video họ quay với một chú mèo của họ, nhưng mà chúng ta cũng có thể sử dụng các công cụ AI và chúng ta làm được những cái video kiểu như thế này, và chất lượng cũng không thua kém gì so với chất lượng mà video quay thật đó ha anh chị. Thì trong video hôm nay Tuấn sẽ hướng dẫn các anh chị cách làm như thế nào từ A tới Z để anh chị có thể làm một cái video và chúng ta có thể xây kênh theo cái ngách này ha. Nếu đây là lần đầu tiên mà anh chị đến với channel của mình thì mình sẽ giới thiệu mình là Tuấn từ channel Nghề Công Sở, và channel của mình thì chuyên chia sẻ các kiến thức AI để anh chị có thể áp dụng vào thực tế công việc, cuộc sống ha. Anh chị có thể xem những cái video hướng dẫn của mình về các công cụ AI cũng như các case study về AI ở trên channel của mình ha. Nếu như anh chị thấy video này hay và hữu ích anh chị cho mình một like, một subscribe để ủng hộ kênh mình nhé. Rất là cảm ơn anh chị, và chúng ta sẽ bắt đầu vào case study về động vật nấu ăn này nhé. Đầu tiên mình sẽ vào ChatGPT 4o ha. Mình sẽ tạo một cái phần kịch bản trước. Thì phần kịch bản mà cho dạng video này cũng rất là đơn giản thôi. Ví dụ như bây giờ mình sẽ kêu ChatGPT 4o là liệt kê cho mình một số cái dạng mà hành động của chú mèo để mà làm cho hoạt động ở trong nhà bếp á. Ví dụ như một số hành động, ví dụ như là mèo nấu ăn này, hoặc là mèo rửa trái cây nè, cắt rau củ quả, hoặc là chiên cá chẳng hạn. Tức là một số cái hành động đó mình sẽ yêu cầu ChatGPT giống như thế này. Đây anh chị, chúng ta đã có một số hành động của chú mèo ha. Ví dụ như chú mèo cắt rau củ thì nó sẽ mô tả như thế này. Chú mèo đang đeo tập về nhỏ xinh ha, đứng trên chiếc ghế cao trên bàn ghế nè, dùng móng vuốt khéo léo cầm dao cắt cà rốt ha, ớt chuông và các loại rau xanh thành từng lát đều đặn chẳng hạn. Thì đây mình sẽ có 4 cái hành động như thế này. Thì nó cũng rất là đơn giản thôi. Rồi sau đó chúng ta sẽ yêu cầu nó là chuyển sang phần tiếng Anh cho chúng ta. Mục đích mà chúng ta chuyển sang phần tiếng Anh để mình có thể vẽ hình, mình copy vào trong Midjourney để mình vẽ ha. Còn nếu anh chị mà sử dụng ở trong ChatGPT 4o này, anh chị muốn tạo hình ở trong ChatGPT 4o này thì cũng được, nhưng mà tại vì mình thì mình không thích sử dụng hình ảnh ở trong DALL-E ở trong ChatGPT 4o này, bởi vì nó không có được cái độ chân thực á, nên mình sẽ yêu cầu ChatGPT 4o là chuyển hết cái phần kịch bản này thành sang tiếng Anh để cho mình copy vào trong Midjourney ha. Ok ha anh chị, chúng ta đã có một số hình ảnh như thế này, mình có 4 hình ảnh như thế này và mình sẽ copy nó vào trong Midjourney ha. Anh chị cũng có thể sử dụng các công cụ khác, nhưng mà mình thì mình sẽ dùng công cụ Midjourney chẳng hạn. Mình sẽ pass phần nội dung vào đây, chỉnh lại tỷ lệ 9:16 ha. Mình muốn làm hình tỷ lệ 9:16 chẳng hạn, đưa vào đây. Ở đây mình đã tạo ra một vài chú mèo như thế này, thì bây giờ mình muốn sử dụng chú mèo này luôn thì mình sẽ sử dụng tính năng là Character Reference ha, để mình sử dụng một chú mèo duy nhất để cho nó đồng bộ toàn bộ hết cái luồng ảnh của chúng ta. Sau đó mình sẽ tiếp tục mình copy các phần room khác vào đây. Đấy, mình đã có 4 hình ảnh rồi ha anh chị. Mình sẽ đợi Midjourney tạo xong và mình sẽ xem kết quả như thế nào, sau đó chúng ta sẽ chọn hình ảnh ha. Đây anh chị có thể thấy là cái chất lượng hình ảnh tạo ra từ trong Midjourney chúng ta chỉ cần mô tả những cái phần rất là ngắn gọn như thế này, không cần phải từ khóa hoặc không cần phải nhiều cái phần mà mô tả chi tiết ha, thì Midjourney cũng sẽ tạo ra chúng ta được những hình ảnh rất là đẹp như thế này. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu chọn hình ha. Ví dụ như ở trong đây mình sẽ chọn một số hình, ví dụ như thế này. Ok ha, sau khi mà chúng ta đã có tất cả hình ảnh rồi thì chúng ta sẽ vào công cụ Curling AI để chúng ta có thể chuyển những hình ảnh này thành video ha anh chị. Chúng ta cũng có thể sử dụng nhiều công cụ khác, ví dụ như Luma AI hoặc là Runway chẳng hạn. Thì ở đây thì mình sẽ sử dụng là Curling AI ha. Chúng ta sẽ vào phần video và chọn phần Image to Video ha. Sau đó mình sẽ upload phần hình ảnh của mình lên. Ví dụ như phần hình ảnh này, chú mèo đang rửa trái cây đi, mình sẽ đưa cái hình ảnh chúng ta lên ha. Rồi ở đây anh chị có thể mô tả một câu rất là đơn giản, ví dụ như chú mèo đang rửa trái cây này. Trong Curling AI chúng ta cũng có thể sử dụng rất là đơn giản, anh chị có thể sử dụng bằng tiếng Việt hoặc tiếng Anh thì nó đều hiểu được hết ha. Sau khi mà chúng ta mô tả rồi thì chúng ta sẽ chọn đây phần Standard Mode ha, và chọn 5 giây, sau đó bấm phần Generate ha. Đôi khi trong Curling AI mà chúng ta tạo ra mà hình ảnh không thể chuyển thành video, khi mà nó chạy đến 99% mà nó không thể chuyển được là do chúng ta đang sử dụng gói miễn phí ha.
Bởi vì gói miễn phí á, thì trong Clean AI họ sẽ ưu tiên họ tạo ra những video cho gói trả phí trước, sau đó thì họ mới ưu tiên tạo đến những cái hình ảnh cho gói miễn phí. Nên khi mà chúng ta sử dụng gói miễn phí á, thì nó sẽ tốn thời gian khá là lâu hơn ha. Còn nếu mà sử dụng gói trả phí á, thì nó sẽ rất là nhanh. Ở đây khi mà chúng ta đưa hình ảnh vào rồi á, thì anh chị cũng có thể xóa hình ảnh này đi, sau đó chúng ta sẽ đưa những hình ảnh khác vào đây để chúng ta tiếp tục chúng ta làm ha. Ví dụ như hình ảnh này là hình ảnh chú mèo đang xào thức ăn ha, thì mình có thể để vào đây. Đấy, mình mô tả một câu rất đơn giản vậy thôi. Đấy, chúng ta sẽ tạo ra một số hình ảnh khác. Ví dụ như hình ảnh này. Hình ảnh này là chú mèo đang chiên cá đúng không? Rất đơn giản thôi. Trong Clean AI thì chúng ta có thể sử dụng khá đơn giản ha. Đấy, chúng ta đã có một số video như thế này. Mình đã tạo ra tổng cộng là 5 video như thế này ha. Đấy, chú mèo rửa trái cây này, chú mèo xào thức ăn trên chảo nè, chú mèo đang chiên cá trên chảo nóng ha, chú mèo cắt rau củ quả, và cuối cùng là chú mèo ăn thức ăn một cách ngon lành và hạnh phúc ha. Chúng ta sẽ chờ kết quả trong Clean AI ha. Sau đó chúng ta sẽ đưa vào CapCut để chúng ta edit tiếp, để chúng ta có thể thành một cái video hoàn chỉnh anh chị. Ok ha, sau khi mà chúng ta đã có những video mà đã được chuyển ra từ hình ảnh trong Clean AI thì chúng ta sẽ bắt đầu download về ha. Mình sẽ chọn một số video nào mà đã chuyển được thành công á, mình sẽ bắt đầu download về. Ví dụ như thế này chẳng hạn. Anh chị khi mà anh chị sử dụng Clean AI mà phiên bản mà trả phí á, thì chúng ta có thể download không có watermark ha. Ví dụ đây là phiên bản trả phí mình, anh chị có thể download nè, without watermark ha. Còn nếu phiên bản miễn phí thì chúng ta bắt buộc phải có watermark nha anh chị. Đó là cách mà khi mà các công cụ AI họ bảo vệ bản quyền của họ ha. Có một số hình ảnh video khi mà chúng ta tạo ra thì có vẻ là nó sẽ không hợp lý so với những gì như chúng ta mong muốn ha. Thì chúng ta có thể bỏ những video đó, chúng ta làm lại chẳng hạn, hoặc là bỏ khỏi phân cảnh đó, nó sẽ không hợp lý chẳng hạn, thì mình sẽ bỏ ra. Đây có một số cảnh như thế này thì mình nghĩ là chắc là nó sẽ không phù hợp lắm đâu. Đấy, ok ha. Sau khi mà mình đưa xong hết tất cả mọi video mà download về rồi á, thì mình sẽ mở CapCut lên. Rồi sau khi mà chúng ta đưa vào đây rồi á, thì anh chị thêm một số hiệu ứng vào để cho video chúng ta nó hấp dẫn. Ví dụ như anh chị có thể thêm một số cái hiệu ứng mà về tiếng cắt trái cây nè, hoặc là cắt rau củ quả nè, hoặc là tiếng chiên xào chẳng hạn, thì chúng ta có thể download về và chúng ta sẽ đưa vào ha. Ví dụ như đây nè, đầu tiên á, là cái tiếng mà cắt rau củ quả ha, thì mình có thể đưa cái tiếng cắt rau củ quả vào đây. Đấy. Chúng ta có thể điều chỉnh sao cho nó hợp lý thôi ha. Ví dụ như tiếng đây là tiếng xào thức ăn nè, thì có thể là cái tiếng mà muỗng kim loại ấy, nó sẽ đưa vào thức ăn chẳng hạn. Đấy, chúng ta sẽ nghe cái âm thanh đó nó phù hợp ha. Rồi ở đây là cái tiếng mà chiên xào thức ăn nè, thì mình sẽ đưa những cái phần âm thanh nào nó phù hợp vào đây ha. Ok anh chị, sau khi mà chúng ta đưa những video vào đây, cắt ghép những phần nào mà chúng ta thấy là cần thiết á, hoặc là bỏ những phần nào không cần thiết, ghép thêm hiệu ứng âm thanh, ghép thêm phần âm nhạc vào đây, rồi chúng ta có thể thêm những phần khác mà chúng ta muốn á, thì cuối cùng chúng ta đã được một video hoàn chỉnh giống như thế này ha. Đó là cách mà chúng ta có thể làm những video mà chú mèo hoặc là chú chó hoặc là những cái động vật khác để nấu ăn anh chị. Nó cũng khá là độc đáo để mà chị xây kênh được. Đó anh chị, chúng ta có thể làm những video này rất là dễ dàng ha, trong các công cụ AI bây giờ. Ví dụ như Clean AI chúng ta có thể sử dụng nó rất là dễ dàng anh chị. Và những video như thế này á, tạo ra cái sự độc đáo và cái sự mới lạ cho kênh chúng ta ha. Anh chị có thể áp dụng và áp dụng nó ngay vào việc xây kênh chúng ta ha. Đây có thể là một trong những cái xu hướng mới cho các nền tảng trên mạng xã hội ha. Ok anh chị, và đó là hướng dẫn của mình về video về động vật nấu ăn ha. Anh chị có thể sử dụng cho thú cưng của chúng ta, ví dụ như mèo, chó hoặc là những thú cưng nào khác đấy. Và mình cũng có khóa e-learning về AI để anh chị có thể áp dụng các công cụ AI từ A tới Z, từ chưa biết gì về AI cũng như là chưa biết gì về tiếng Anh, chúng ta có thể sử dụng nó thành thạo thuần thục ha. Từ những cái nền tảng cơ bản nhất đến những nền tảng nâng cao khi mà chúng ta sử dụng vào các việc để chúng ta có thể tạo những nội dung này, tạo những hình ảnh, tạo những video rất là độc đáo anh chị. Và đặc biệt chúng ta có thể áp dụng cái phần tư duy về AI để chúng ta có thể làm được rất là nhiều dạng video ha. Không phải chỉ có những cái dạng video ở trong cái khóa e-learning của mình không, mà khi mà anh chị đã nắm được cái phần tư duy về AI rồi á, thì anh chị có thể làm được rất là nhiều dạng video anh chị.
Link đăng ký á, mình sẽ để dưới phần mô tả nha, anh chị có thể xem cái phần đăng ký đó, anh chị có thể đăng ký một tài khoản dùng thử ha. Và mình hẹn gặp lại các anh chị trong khóa e-learning này nhé. Và chúng ta cũng sẽ gặp lại vào các video mới trên channel Nghề Công Sở nha chị. Mình sẽ chia sẻ thêm cho anh chị các kiến thức mới hay ho và chúng ta có thể áp dụng vào việc thực tế rất là nhiều ha.